Đây là thời đại của khủng long đầy mấy má. Một ngày đẹp trời, mẹ của Tiểu Long nhận được quả trứng lạ bên bờ sông. Vì quá tốt bụng, mẹ mang quả trứng về núi Phúc Đán, tính để làm mẫu vẽ tranh. Bỗng nhiên bị tấn công bất ngờ, mẹ hoảng hốt, ông về chỉ còn lại 2 quả trứng thôi. Không lâu sau, 2 bé khủng long dễ thương nở ra từ trứng. Một bé tên là Hắc, bé kia thì chưa có tên, gọi là Đầu. Màu da Hắc khác người lắm nha, khiến các chú rồng khác nghi ngờ không yên. Đội trưởng đi ngang qua, nhận ra Hắc là khủng long ăn thịt, muốn xử lý bé để bảo vệ cả hội đồng. Nhưng mẹ Hắc ngăn lại. Đội trưởng bực mình, đối đầu với mẹ rồi đẩy mẹ đi luôn. Đêm xuống, mẹ bỏ Hắc ở khu đầy của mọng đỏ. Nhưng nghe Hắc khóc, mẹ lại mềm lòng. Lén lút quay lại đón bé về. Mẹ quyết định tách nhóm, một mình nuôi 2 đứa con nhỏ. Thế là gia đình 3 người sống giữa rừng xanh. Cả nhà quây quần. Hắc chỉ ăn của mọng, không khoái ăn lá đâu nha. Mẹ phải ra ngoài hái của về cho Hắc ăn. Không ai biết Hắc là khủng long bạo chúa đâu. Bữa nay 2 anh em đi hái trái cây rồi rớt tỏ xuống hồ. Một cú ngã thần thánh, cả nhóm chú khủng long định dọa cho sợ. Nhưng thấy mặt Hắc thì cả đám chạy té khói vì quá sợ. Chắc là Hắc nhà mình ngầu lắm đó chớ. Mọi người treo Hắc giống khủng long bạo chúa. Dì kế nhà vừa cười vừa chôn Hắc, làm Hắc quê đổ, khóc nức nở luôn. Sau một thời gian, Hắc đã có thể dễ dàng leo cây để bắt mồi. Anh ấy tò mò về mọi thứ. Qua những cánh rừng rậm rạp đến đồng bằng rộng lớn. Đúng lúc thấy khủng long bạo chúa đang vây hãm, thủ lĩnh Bắc quá ngầu luôn. Mấy anh em nhỏ nửa ngày cũng chẳng làm ăn được gì, Bắc xử lý gọn ghẽ luôn. Nhìn bầy quái vật ăn thịt, Hắc chỉ muốn quẩy lên mà chạy. Một con khủng long bạo chúa đó. Nhưng mùi ăn chay lạ lạ khiến nó bối rối. Bác giúp đỡ rồi, Hắc mới thoát thân ngon lành. Anh ngờ thấy nhóc em rất là hết hồn. Gang xa từ đâu lao tới, giẫm cả lên em mình. Nói thẳng mặt, Hắc là khủng long bạo chúa đó chưa ai. Rồi xong vào đấu một trận, Hắc đáp lại cắn mất nửa cái đuôi của hắn luôn. Bị cắn mất cái đuôi, Hắc tỉnh ngộ ra đúng bản năng ăn thịt, thậm chí muốn sơi tái luồn rắc. Cuối cùng vẫn kiềm chế không nói, nhưng trong lòng đã hiểu chỗ này không còn là nhà nữa. Hắc quyết định rời đi, tự mình khởi nghiệp. Nhiều năm sau, Hắc đã tự lập vững vàng. Giờ còn có thể dễ dàng đối đầu cả đám khủng long ăn cỏ lớn, lại còn cày mấy câu đùa vui với cái đuôi của mình chứ. Trời tối dần, Hắc tập luyện cực chăm, chống đẩy 100 cái mỗi ngày, tập đấm từ 100 lần, tự học đủ loại võ thuật, sức mạnh phải tăng hơn nữa. Ở bên kia, Giác cũng lớn lên, đưa mẹ trở về với nhóm. Rồi một ngày nọ, Hắc tình cờ thấy một quả trứng khủng long trong rừng. Bên trong trứng nở ra một bé rồng con. Ánh mắt đầu tiên của Tiểu Long là nhìn thấy Hắc, rồi nó lăn đùng ra bên cạnh Hắc, cứ tưởng tên mình là Trùm. Đối diện với nhóc con dễ thương thế này, Hắc cũng mềm lòng, không nỡ ăn liền, quyết định đợi nhóc lớn tí rồi tính. Nhóc cười quấn quýt bên Hắc, giống như có thêm đứa con trai, cuộc sống từ nay đỡ nhàm chán hơn. Hôm đó Hắc đang nằm nghỉ, nhóc rồng lén bỏ đến, định chọc ghẹo chút, nhưng bị Hắc phát hiện. Thế là nhóc bị đá bay ra xa. Hắc cằn nhằn rằng nhóc quá nghịch ngợm, nhắc nhở nhóc phải biết giữ an toàn khi ra ngoài. Tiểu Long ngày nào cũng chạy đi tìm trái cây cho Hắc. Có hôm còn gặp được một con khủng long bạo chúa không răng. Ngon lành chưa? Hắc cũng không biết nói gì với nhóc nữa, cơ mà nhóc cứ dính theo thôi. Hóa ra nhóc muốn chia đồ ăn ngon với Hắc. Hắc nhìn mà cũng cảm động nhẹ. Hắc cùng Tiểu Long lên núi ghé thăm anh bạn khủng long bạo chúa. Họ gặp một ông khủng long tên là Bacon. Ông này già quá không đi săn nổi nữa, sống nhờ vào việc mấy con rồng khác cứu đói. Bacon kể cho Hắc nghe chuyện Bắc một mình đánh bại cả đám khủng long bạo chúa, nên giờ Bắc là vua của thảo nguyên này luôn. Bacon nhắc nhở Hắc rằng con nít nuôi không phải dễ đâu đó. Hắc quyết định sẽ huấn luyện Tiểu Long cho ra trò. Tiểu Long hăng hái luyện tập, nhưng mỗi lần Hắc chỉ nhẹ tay chút. Cuối cùng, hai thầy trò cũng ngày càng mạnh mẽ, rất ngon, kêu trời luôn vì có sĩ kinh đỉnh. Một cú vung đôi bá đạo, ai đụng vào cũng phải né. Hắc thấy thời cơ đã chín, bảo thôi, để tự sống đi. Rất ngon, bà ngơ ngác kiểu chuyện gì? Hắc gợi ý thi chạy, nếu thắng được thì không phải chia tay. Game bắt đầu, rất ngon, cứ thể phóng đi hết tốc lực. Hắc đứng nhìn một hồi rồi cũng quay lưng rời đi. Anh vào đường đời hẹp ghê. Rất ngon, phóng nhanh quá, va đầu vào tòa nhà thép, bị đánh bay như một trái banh. Hắc đứng từ xa nghe tiếng la thất thanh, quay lại cứu. Vừa hay thấy rất ngon bị dập tơi tả. Hắc nổi giận, quyết định cho một trận ra trò. Hắc bật mốt hung hăng, cả bọn xung quanh bị ngơ ngác ra mặt. Bắc xuất hiện, đuổi Hắc khỏi đồng bằng, và cảnh báo nếu còn quay lại là bye bye đời. Chiều tối, Bắc đem đồ ăn tới cho ông lão.
Ông lão bảo, không chừng Hắt là đứa con thất lạc của ta. Bác im lặng ngẫm nghĩ. Hắt dẫn rất ngon đi ra bãi biển. Tại đây, họ gặp một người bạn mới tên là Belo. Hắt suýt ngã từ vách đá xuống, được Belo cứu, từ đó hai người kết bạn chí cốt. Dù biết Hắt là khủng long bạo chúa, Belo vẫn chọn làm bạn với anh. Nghe tin núi lửa phù đần sắp phun trào, Belo khuyên Hắt về nhà gấp. Trên đường đi, căn sờ bất ngờ chặn Hắt lại. Núi lửa chuẩn bị bùng nổ, Hắt quyết tâm cứu mọi người, hạ gục gang ra chỉ trong vài giây. Lâm Tử Chiến trân trọng Hắt. Đừng tưởng anh là cha tôi chứ. Hắt nhẹ nhàng đáp lại, tôi ngon mà. Thôi đừng ngon nữa, anh không thể lấy đi ước mơ của tôi đâu. Rồi vứt hết nỗi cay đắng ra xa. Núi lửa bắt đầu phun trào dữ dội. Hắt chạy về tìm dân làng nhưng không thấy mẹ. Giác kể rằng mẹ đã mất tích từ hôm qua. Là người đứng đầu nhóm, anh không thể bỏ đàn để đi tìm mẹ. Hắt quyết bảo vệ mọi người rút lui an toàn, rồi một mình lên núi tìm mẹ. Cuối cùng, anh tìm thấy mẹ và em út. Mẹ đã ở lại để chăm sóc em nhỏ mới chào đời. Hắt bảo vệ mẹ và em thoát hiểm, nhưng mẹ lỡ chân trượt ngã xuống vực. Tí nữa thì hẹo. Trên đường xuống núi, họ gặp Bắc đã đứng chờ sẵn. Trận chiến không thể tránh khỏi. Bắc to lớn và mạnh mẽ, Hắt cố gắng né những cú đấm của Bắc. Nhưng Bắc không tấn công ngay, như thể muốn thử sức mạnh của Hắt. Cuối cùng Hắt đánh bại được Bắc, nhưng lại bị Bắc đánh trả đến bất tỉnh. Mẹ la lên trong hoảng hốt. Bắc dừng lại không tấn công nữa, như cảm ơn mẹ đã nuôi dưỡng Hắt. Rồi nằm im không động đậy. Núi lửa đã ngừng phun trào. Hắt cũng nói lời tạm biệt với dân làng và bắt đầu một hành trình mới. Tình mẹ như biển rộng là sự yêu thương che chở, giúp Hắt có trái tim nhân hậu. Dù không cùng dòng máu, tình yêu cũng có thể phá bỏ mọi rào cản giữa giống loài. Truyền lại qua từng thế hệ. Cuối cùng, đạo diễn tò mò hỏi, bạn có biết người mẹ trong phim này? Và câu chuyện có hay không? Hãy like và subscribe cho Kid. Hẹn bạn ở siêu phẩm tiếp theo nhé.